Nha Trang em cho thuê máy quay để chơi lễ 2 tháng 9 năm 2026 nha. Máy quay là máy quay DJI Action 6, có khung bảo vệ này. Đây. Ok. Ở đây mình có thể chỉnh quay ngang quay dọc ở trên trong cái máy quay luôn nha, không cần phải cầm ngang cầm dọc gì đâu các bạn. Đây, ở trên đây, đây. Các bạn có thể chỉnh quay đây là quay ngang nè, còn đây là quay dọc nè, tùy nha. Rồi các bạn dù các bạn để ngang để đứng như thế này nó vẫn là quay ngang nha. Rồi ok, tay cầm thì nó có thêm một cái dây để phòng khi các bạn nó rớt ha, làm rớt tay. Hoặc các bạn nào không thích cái tripod thì có thể cầm như thế này giống như máy ảnh luôn. Đây, rất là gọn lắm luôn. Các bạn có thể cầm dọc như thế này các bạn quay. Rồi đây là hộp chống nước dành cho những ai lặn biển Hòn Mun, hay là đi chỗ cái khu đi Vinpearl mà đi công viên nước Vinpearl ha. Rồi đốc sạc pin, máy sẽ được trang bị gồm 2 pin nha, 2 pin. Mỗi viên pin thì nếu mà các bạn quay Full HD thì tầm 3 tiếng, còn quay 4K thì tầm 1 tiếng 20 phút nha. Bộ nhớ của máy là 50GB của bộ nhớ máy, và thêm một và thẻ nhớ 128GB nữa, là tổng là 170GB các bạn. Thì tổng thời gian quay Full HD sẽ là 8 tiếng, còn mà quay 4K thì tầm 4 tiếng nha. Rồi ok. Rồi đây là dây đeo ngực nè, dây đeo ngực các bạn thể đeo vào cổ, làm là một góc POV. Dây đeo ngực nằm làm góc POV. Đây, đeo vào cổ. Đấy, đây dây các bạn quay góc POV rất là gọn, tháo ra cũng rất là nhanh nè các bạn. Tháo ra chỉ cần bóp hai cái ngàm này lấy ra liền, tháng 1 luôn, chưa tới 2 giây. Rồi. Ngoài ra mình có cho thuê thêm mic không dây. Đây, mic không dây của DJI, có lọc chống ồn. Các bạn đi đường các bạn bật chống ồn lên là không nghe thấy tiếng xe, tiếng nhạc đồ luôn các bạn. Đây, 2 mic luôn ha, mic đôi. Mỗi cái mic này thời lượng thu âm nó lên là tầm hơn 7 tiếng, nha, là nói liên tục luôn á, là hơn 7 tiếng. Rồi đọc sạc của mic nè. Đọc sạc của mic. Rồi, cái này là thuê riêng nha các bạn. Rồi dây cáp sạc đầy đủ cho các bạn cốp dữ liệu hoặc là sạc máy, sạc pin. Ok. Nha Trang số điện thoại và Zalo là 0366 824 524. Mình ít có nhắn tin trên TikTok lắm nha các bạn, nên là các bạn hạn chế nhắn tin và các bạn nhắn qua Zalo cho mình sẽ không phản hồi ngay. Còn TikTok mình rất là ít có vào, nên là phải tầm mấy tiếng mình mới check tin nhắn cho TikTok lận nha. Rồi cảm ơn cả nhà, bye bye.